là tên là Cao Thị Tiếp, bé thì tên Nguyễn Thị Quyền, 16 tuổi, ở Quảng Ngãi, đi vô thành phố đi bán vé số. Địa chỉ đây thì 71/15 Chạc 2, đường Nguyễn Bạch. Tại vì cái lúc mà sinh bé ra thì nói chung là cái hoàn cảnh thì nó cũng khó khăn. Thứ nhất là cũng khó khăn, thứ hai nữa là sống bên gia đình chồng thì khắt khe quá. Cái rồi nói chung cái lúc đó là sống với ảnh là với mẹ chồng là cũng quýnh đập miết à. Cái rồi thấy sống không được, cái rồi mới bức quá rồi mới ẵm bé đi vô Sài Gòn. Đi nay cũng được 15 năm rồi. Là lúc đó bé nó tròn 1 tuổi đó, mà đây là. Thì chị có thể chia sẻ cuộc sống cũng như là khi mà hai mẹ con bé vé số trong này nó vất vả như thế nào? Thì nói chung nó cũng vất vả thì nó cũng gian nan lắm. Tại vì nhiều lúc bé nó không bao nhiêu mấy đứa bình thường. Thì những lúc mà nó bệnh nó trở trào thì phải có thuốc. Rồi nắng, đây chưa nói là kỹ nắng mưa gió. Nói chung là nhiều lúc trời mưa trời gió hai mẹ con cũng ngồi thủ thỉ cũng nói chuyện. Là cũng nói là sao mày ước mơ mày có tiền mà đẻ con ra có chủ nhà giàu có thì con không đi gian nắng gian mưa với mẹ dài. Rồi cũng ước mơ nhiều lắm, nhưng mà cuối cùng mình ước mơ rồi cũng đâu có đâu. Thì mình nói chung mình cứ ước mơ thôi. Một ngày nào đó thì cuộc sống mình nó thoải mái xí, cho bé nó thoải mái xí. Khi mà trong cái lúc mà mình đi bán vé số như thế này thì nó cực khổ không? Hàng ngày đi bán số thì cũng xa lắm. Tại vì từ chợ Phường An 2 mà đẩy đi tới từng Lê Văn Sĩ lắm. Rồi đi nói chung là đi bộ có 4 cái bánh xe của bé thì 2 bánh lớn 1 bánh nhỏ, nó cũng hơi nặng. Rồi sau này chú kia mới cũng cho tiền đóng lại chiếc xe, là hồi đó là cái xe của nó mưa ướt lắm, là cái mưa vô là ướt mềm như nó như con chuột đó. Rồi sau này chú kia chú mới thấy là chú thấy cậu, chú mới cho một số tiền là 4-5 triệu rồi đó mới làm để bán được chiếc xe. Cái công việc hàng ngày đi bán vé số thì chị chuẩn bị như thế nào? Thì sáng ra thì đâu có ái đâu dậy thì cũng quần áo cho bé, thay đồ thay đạc xong là ăn mày ăn gấu ra 5 giờ rưỡi là cái hồi dậy nấu cơm đem đi ăn, chứ nhiều lúc ăn ngoài là bé nó ăn không có nổi. Cái thứ hai nữa là sáng là dậy sớm là lau mày ôm gấu ra xong rồi vô là ẵm bé ra xe đi từ 6 giờ sáng. Trang trải hàng ngày bằng cái việc bán vé số thì nó bấp bênh. Nó cũng bấp bênh lắm. Thì nhiều lúc bán thì nó bữa thì được, bữa thì không thì lấy 150, lấy 150 vé số thì bán là cô được 155.000 à. Mà đôi khi tiền nhà một ngày mở mắt ra là nhắm mắt lại mở mắt ra là hết 70.000 tiền nhà rồi. Rồi chưa nói tới bé ăn, rồi tiền sinh hoạt, tả, sữa. Cái lúc mà em bước ẵm bé vô trong cái đất Sài Gòn này là em chỉ tới nơi bến xe miền Đông rồi là em không biết là đi đâu, cứ đứng nhìn trời bốn phía đó. Xong cái chú đó cũng khoảng độ khoảng 40 mấy 50 rồi đó, chú mới nói là chú tới đó là chú hỏi là con đi đâu vậy? Thì mới nói là con không biết con đi đâu nữa, bây giờ con chỉ đứng bầu trời thôi. Thì bây giờ cái chú mới cho ra cái ý tưởng ý là chú nói thôi con bán vé số với chú đi. Nó kêu dạ cũng được mà số mà tiền đâu con đi bán. Thế mình kêu là mình không có tiền thì chú đó mới cho được 200.000 đi lấy vé số bán. Là miết tới bây giờ là được 15 năm rồi, là trụ miết tới bây giờ. Chị có thêm cái phần là tại sao bé Huyền và bé này Thì cái lúc thì sinh bé thì ra thì nó cũng bây giờ cũng thuốc men biết cứ thuốc thì cái hồi thì trời mưa xuống nó rút cơ khớp cơ chân rồi nó rút hết, là phải có thuốc để nó uống nó giãn cơ ra. Nhiều lúc bé nó đi tiểu không được thì phải tấp thuốc lợi tiểu vô cho nó để cho nó tiểu được, nó khỏi nóng nhiệt người. Với lại cái hồi thì thuốc nói chung tả giấy tả lất bim lất điếc rồi giấy căn ướt, nói chung là nhiều lúc một tháng nó cũng 5-6 triệu rồi. Nhiều lúc mình bán tờ số đâu lại bao nhiêu đâu thì mình cũng gói ghém được, mình để dành bữa sau trời mưa gió thì mình để dành đó mình lo cho bé. cái nhà này hiện tại là chị Hai nếu mà tính ra là điện nước luôn 2,3 triệu, điện nước là 2,3 triệu. Mở mắt ra là cứ làm không tiền nữa là cũng có tốn 100.000 tiền nhà, gần 100.000 tiền nhà. Nói chung là cái lúc ông bào bé thì ông chồng nói chung ông cũng không có yêu thương gì mấy, nói thiệt là cũng không yêu thương gì mấy. Mà hồi đó lúc đó mới có năm 19 tuổi mà đâu có biết gì đâu. Rồi khi mà sinh bé ra rồi thì biết tình trạng thì cũng suy sụp lắm, nói chung là người mẹ cũng suy sụp nhiều. Cái lúc đó là không biết cái đường nào mà rớ đó, tại vì khi sinh nó ra nó bình thường mà tự nhiên 4 tháng sau nó là bị cái đầu cái giải thì mình cũng suy sụp. Rồi họ bày cái nọ bày kia cũng đi, họ bày thuốc Nam thuốc Bắc, rồi bày đi Sài Gòn Đà Nẵng rồi cũng đi, nhưng mà đi thì đi giá chứ tiền đâu mà mổ. Cái lúc mà đi vô bệnh viện Nhi Đồng 1 là bác sĩ nó nói là bây giờ nếu mà cho mổ là 1 năm là 2 lần là 50 triệu, mà cái đường ống của nó dẫn lưu nước
là 25 triệu một nửa năm. Nhưng mà nếu mà nửa năm đó mình làm ra 1.000 cũng không có lấy đâu mà 25 triệu chữa cho nó. Ví dụ như bây giờ thì ví dụ nó bị bây giờ thì có Mạnh Thường Quân rồi mình kêu gọi Mạnh Thường Quân có thể giúp đỡ, còn hồi đó đâu có biết cái gì đâu, đi thì họ bay đâu thì đi đó thôi. Bé bị từ đó rồi 16 năm rồi đó, 16 năm tròn luôn rồi đó. Cực lắm, sáng cái đi về rồi là gì mày hầu tốt mà hầu đó, cái hồi em đi mệt lắm, thở không nổi, đi đẩy một mình là đi đó mệt rồi mà đẩy nó, rồi chiếc xe nó nặng nữa, nhiều lúc mồ hôi nó tắm y như tắm trong người vậy đó, mà bác nó cứ cười biết rồi, nhiều lúc nó cười cho mình có động lực hay sao á, thì cũng nhiều lúc nó cười con, một nụ cười của con chắc mẹ tỉnh táo luôn hơn bao nhiêu cái điều khác tới với mẹ luôn, cứ đi rồi cứ nói chuyện với nó, hai mẹ con cứ hữu hỉ cũng nói chuyện. Trong cái quá trình dạy con đi bán thì có thể ví dụ thấy là con người ta có con cái phải dễ thương này kia, đi học các kiểu. Nhiều lúc đẩy nó tới trường học bán á, tới nay chú trường học Văn Hiến ở bán này, cái nó thấy người ta vô học á, cứ nó đòi biết à, mà con mà cứ nói con mà như họ thì bữa nay con được học lớp 11 rồi, thì cũng mẹ cũng nhờ được nó, nói chung là cũng bức xúc chứ, bức xúc là vì sao mình sinh đứa con ra mà bình thường á thì mình nghèo khổ cỡ nào á mình cũng chịu được, nhưng mà bây giờ mình sinh nó ra như vậy á, mình cũng thấy nó mình đã không có rồi mà bao đứa trẻ nó đi học mà thấy nó cũng mừng, nhiều lúc nó cũng ức đi vô trường, nó cũng thấy người ta học nó cũng cười miết đó chứ, nhưng mà bây giờ mình biết làm sao, giờ con mình như vậy mình biết làm sao bây giờ đâu, thì có số phận của nó và số phận của mình phải lo. Nhiều có chứ, nhiều lúc đi làm gì hai mẹ con cứ tuổi nói chung đó cũng nhiều lúc cũng nghĩ chứ, cũng nghĩ là mình buông xuôi tất cả, nhưng mà mình nghĩ mình sống nếu mà mình buông xuôi thì mình cũng chẳng được cái gì, mình bây giờ vì con thôi. Nói chung có động lực bây giờ con bé nó đưa đẩy là tình thương bao nhiêu, bây giờ nếu mà cho nói về trái tim tình thương bao nhiêu đó thì có thể là dành hết tất cả hết cho nó rồi đó, nếu mà nó sống với mình á thì nó sống được ngày nào nó sống, mà nó có mất thì mình cũng không có hối hận được cái lương tâm của mình cán rứt. Nhiều lúc cũng buồn chứ cũng rầu chứ, nhiều lúc gì cũng làm cũng suy nghĩ nói chứ người đi làm thôi chứ đi về thì cái nguyên cái chất nhà này có 4 vết tường có hai mẹ con thì bé nó không nói được, rồi mình nhiều lúc mình thủ thỉ nó, rồi nhiều lúc đêm tối là nước mắt cũng chảy chứ, chảy là vì sao còn hai đứa nhỏ mà quê nữa. Cuộc sống thì bây giờ lo thì lo cho nó là chính, còn hai đứa nhỏ nó nhiều lúc con nó điện vô nó nói mẹ ơi mẹ về với con, nậu một cái tiếng con mẹ ơi mẹ về với con là tự nhiên nó nghẹn tới cần cổ mình, nó nghẹn nó nói không lại lời là tại vì em đã từng nói với con em là cái bây giờ mẹ khổ quá mẹ mới ẵm chị hai đi, mẹ mới ẵm chị hai đi lò kiếm sống nó nuôi chị hai được, chứ giờ nhỏ ngoài quê thì biết làm gì mà nuôi chị hai đâu. Rồi thì trong cái lúc mà cái quá trình chị đi chợ bé Huyền đi bán vé số thì có ai nói là giống như người ta hiểu lầm hiểu ý là mình nói chỉ trích mình? Dạ có, nhưng mà nhiều lúc á mấy chú mấy anh chị cứ đi ngang qua hỏi tội lắm, ẵm nó đi hành xác tội lắm. Cũng biết rằng là mình bản thân mình đây nè, mình đi một mình cho xong rồi bây giờ khổ nổi sinh bé ra mà bé nó đã bị bệnh, thứ nhất nó bị bệnh, thứ hai là mình lưu động mình không có, thứ nhất là phải có người chăm, nên bây giờ bỏ nó là ai chăm, thứ gì cũng bằng cha bằng mẹ thì thay gì thì em đi bán đầy số em nuôi nó chứ em không cho ai chăm sóc nó, tại vì thứ nhất là nó ăn nó khó khăn lắm, nó ăn có hầu nửa tiếng một tiếng mới thấy được tô cháo và tô cơm, rồi cái thứ hai nữa nhiều lúc đâu có ai ẵm nó được, một người mẹ mà ẵm nuôi từ sáng tới chiều mà ẵm không nổi, ẵm đi phải đi nghỉ 5-3 vòng mà mới vô tới nhà, đâu có ẵm nó nổi. Nhiều người cứ biểu thôi đem bỏ vô trại mồ côi đi cho người ta nuôi, nó nếu mà bỏ vô trại mồ côi nuôi á thì cũng không bằng cha bằng mẹ. Nếu bỏ là em bỏ nó hồi nhỏ rồi, có hồi mà em sinh nó ra mà vợ chồng em lục đục rồi, vợ chồng em bị quýnh đập rồi, em bỏ nó hồi nhỏ rồi, nhưng mà em không bỏ. Em nói là em sinh em vẫn nuôi con em không bỏ con. Có ai ra ngoài đường chửi chị là kiểu chăm cách này kia? Cũng có nói, có người cũng có nói là xô nó như dài mà lợi dụng kiếm tiền nọ kia, nhưng mà nói chứ nếu mà người nào mà trong hoàn cảnh của mình thì mới hiểu được mình, còn người ta không có trong hoàn cảnh của mình người ta không hiểu được mình hết. Thế nhiều lúc cũng đi rồi cũng bán cũng nói thôi mẹ, nhiều lúc mình nghĩ mẹ có tiền á mẹ để con ở nhà đi cho nó khỏe con, chứ hai đâu mà đẩy con đi, mẹ con mệt mà con cũng mệt từ phân mưa gió ướt, nhiều lúc trời mưa không kịp chạy là ướt cả mẹ lẫn con luôn, ướt kìa mẹ vậy đó. Rồi nhiều lúc đó là có người họ thương thì họ cho mình núp mưa, còn có người họ không thương họ biết đẩy đi người ta đâu cho mình núp mưa đâu,
Rồi mình phải chịu ước thôi, chứ giờ biết sao giờ. Bây giờ thì cái cuộc sống hiện tại thì chị mong ước thì chị mong ước cái điều gì vậy chị? Nếu mà nói gì mong ước nhất trên đời này chỉ mong có sức khỏe để nuôi bé, chứ bây giờ còn nếu mong ước nữa thì bây giờ chỉ mong ước là có một cái số tiền nào để cho bé sau này, ví dụ mình có trắc trở gì mình có thể là lo lát cái số đó lo cho bé được. Chứ bây giờ hiện tại bé là ngày nào đi làm thì ngày đó chứ chi cho nó hết thôi, chứ dư thì không dư. Cái lúc mà đi bán á, là bán nam na là ít dê số giả, số giật. Cho cách đây 5 năm về trước á, mới cầm cọc giấy số ra, hai cái thằng thanh niên đi trước đi sau, cái chị mua giấy số cho cái nó đóng hàng nó đi một hồi luôn, nó không nói rằng ấy. Còn nhiều đứa con gái nó xinh gái lắm, nhưng mà nhiều lúc con mình như vậy, ví dụ nó không cho đi thì thôi nó đi lường gạt người giàu đi, người ăn không có ăn, bạn không có bạn mà nó vẫn lái nữa chứ. Hồi mấy năm về trước đi cứ bán đậu số giả, nó về cứ đại lý cứ trả lại lùng lại là mình phải trả tiền đại lý, mà đâu có đâu, cứ thiếu, cứ bán ngày góp trả, góp 5, 20, 15, 20 ngàn là góp trả đại lý vậy đó. Chị kể cho em thêm cái phần mà về lúc mà bé nó lên cơn hay là khó chịu trong người như thế nào? Đánh đập chị? Nó bình thường như vậy á thì nó đi trong mát thì không sao, nhưng mà đi mà nắng như hồi nãy á là gì là chạp phải tắt thuốc rồi, chứ không tắt thuốc là con người nó, cơ địa của nó là nó nóng như lửa than á, bắt đầu nó sốt nó chịu không nổi. Cho nên ít có đi ngoài nắng á. Từ thường thì 6 giờ đi là tầm 9 giờ 9 rưỡi là về chứ không có đợi 10 giờ 11 giờ thì vì lay nó bán được cũng được, là cái hồi gì cho ế bán thấy 150 tờ chứ lại 5 mấy ngàn, cái hồi gì trả có mấy trăm ngàn vậy đó. Tại vì đi cuộc sống thì phải đi thôi, chứ giờ ở nhà làm đâu mà nuôi nó. Thì ngày hôm nay á, thì tụi em vô tình được biết được cái hoàn cảnh của chị á. Dạ. Tụi em cũng hy vọng chị có cái sức khỏe, Dạ. có một cái động lực, một cái niềm tin để cố gắng lên để mà làm chỗ dựa cho bé Huyền cũng như là hai mẹ con cùng nhau vượt qua khó khăn. Dạ. Tụi em không có gì hết á chị, thì tụi em chỉ có một chút quà nhỏ nhỏ của các mạnh thường quân người ta dành tặng cho những cái hoàn cảnh khó khăn á. Dạ. Em tặng những quà này cho chị, Dạ. giúp cho chị tranh cãi chút xíu nào đó phần nào cuộc sống. Dạ. Nó không có nhiều đâu, nhưng mà nó là một cái quà nhỏ của bên chị em tặng cho chị, cũng như là những cái mạnh thường quân người ta theo dõi Dạ. kênh trao gửi yêu thương á. Dạ. Người ta muốn giúp đỡ hoàn cảnh khó khăn. Dạ. Bây giờ tụi em xin dành tặng lại số quà này để cho chị, chúc chị và bé thì có sức khỏe và có một cái niềm tin và cái sự lạc quan để tin yêu cuộc sống. Cố gắng lên chị nha. Dạ. Nói chung là hai mẹ con thì cũng không có gì hết, thì bây giờ cũng nhờ cái tấm lòng những mọi người yêu thương hai mẹ con, thì trước mắt là hai mẹ con cũng cảm ơn rất là nhiều những mạnh thường quân quan tâm đến hai mẹ con. Bây giờ cho cái động lực là để cho bé hai mẹ con kỹ nó có sức khỏe để giàu dồi rồi mới đi tiếp bước con đường theo tiếp sau này nó nữa. Chứ giờ nói chung bé thì không biết là ngày nào, ví dụ nuôi nó được ngày nào nuôi chứ cũng không biết là ngày nào đến ngày nào hết, chứ còn sức khỏe nó thì nó không ổn định, nó không ổn định cuộc sống của nó. Thì ví dụ mà bánh na thì thấy nó khỏe vậy chứ ngày mai không biết nó như thế nào, cho nên phải cố gắng. Dạ, phải cố gắng. Nhằm giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, lan tỏa nghĩa cử cao đẹp trong cộng đồng, hãy ấn like, share và subscribe kênh để đón xem những video mới nhất trên Trao Gửi Yêu Thương.